Hello các bạn, chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube Thunderstorm Poker của mình. Sau một khoảng thời gian tạm nghỉ ở giải Master League Open thì mình đã quay trở lại ở giải Grealish Remix Cup và Halloween Cup, và trong video lần này mình sẽ gửi đến cho các bạn trận đánh Go Battle League thủ khuôn khổ giải Grealish Remix Cup 1500 CB với team đó chính là Dribbling Bilic, Wishcat ở vị trí Say Swap và đặc biệt là Lokis ở vị trí Closer. Với sự xuất hiện của Lokis thì chúng ta bắt buộc phải giữ shield cho Pokemon này trong đội hình để đảm bảo rằng Pokemon này với các đòn Trailblaze có thể boost tấn công, thì đây chắc chắn sẽ là một con quái vật để chúng ta có thể close game đấu. Và cũng ở trong giải Grealish Remix lần này, với việc các meta của mùa giải này hầu hết đều đã bị cấm sử dụng, thì mình cho rằng Dribbling sẽ là một lựa chọn tốt. Hầu hết các Pokemon mang hệ bóng tối như là Mandibuzz, Drapion đều đã bị cấm, thì Dribbling D-League sẽ là một lựa chọn tương đối ổn để chúng ta có thể giành được lợi thế league. Wishcat ở vị trí Say Swap thì chúng ta có thể lựa chọn Wishcat hoặc là một Pokemon như là Swampert ở vị trí Say Swap. Tuy nhiên mình lựa chọn Wishcat bởi vì đây là một Pokemon trâu hơn, và với một đội hình tương đối là mỏng cơm thì chúng ta cần một Pokemon có chỉ số phòng thủ tương đối cao một tí như là Wishcat để có thể tạo sự cân đối cho đội hình này. Đồng thời Wishcat có thể draw out ra các Pokemon hề có để cho hoặc là Dribbling hoặc là Lokis có thể farm lấy năng lượng và close game đấu này với các đòn shot move cực mạnh. Cụ thể các trận đánh của mình trong video này hôm nay có gì hấp dẫn thì chúng ta đi vào nội dung chính ngày hôm nay để cùng nhau giải đáp ha. Trận đấu đầu tiên chúng ta có Dribbling Elite đối đầu với Venusaur Vullic, và đối với league này thì đối phương đã ngay lập tức swap sang Steel League và mình đã nhanh chóng swap sang Wishcat. Mình đã mắc một sai lầm tương đối là lớn trong game đấu này, bởi vì Dribbling hoàn toàn có thể sạc thêm được một vài đòn fast move nữa trước khi swap sang Wishcat sẽ tạo lợi thế hơn, bởi vì Dribbling nếu như có năng lượng chúng ta hoàn toàn có thể giảm được sức tấn công của đối phương với các đòn Ice Wing hoặc là hạ một lượng lớn HP với đòn Shadow Ball. Và trong một trận đấu như vậy mình vẫn khuyên các bạn đó chính là ở lại với Dribbling, farm thêm khoảng chừng 3-4 fast move nữa trước khi swap sang Pokemon thứ hai của chúng ta. Sau khi hạ được Steel League, Pokemon quay trở lại của đối phương là Venusaur và mình kịp thời tung được một đòn Burst Bomb. Wishcat bị hạ gục, mình đưa Dribbling quay trở lại và ở backline đối phương có Carbine. Đây có thể xem như là một core breaker đối với team này. Một dạng team như mình đang sử dụng đây sẽ là AAB yếu với các Pokemon mang hệ đá như là Carbine hoặc là Mastodon. Một số Pokemon đã quay trở lại trong mùa giải Remix lần này, và với việc Carbine của đối phương vẫn còn quá nhiều năng lượng và sức mạnh HP thì mình bắt buộc phải cố gắng lấy được một siêu, sau đó mới swap sang Lokis. Lokis hoàn toàn có thể tank được một đòn Power Gem trong hero rank này, tuy nhiên cũng không phải quá thoải mái, do đó mình bắt buộc phải tung đòn Trailblaze để hy vọng lấy được siêu của một đối thủ, và sau đó mình bắt buộc phải shield đòn này đến từ phía Carbine. Mình đã shield được đòn Rock Slide từ Carbine và Pokemon quay trở lại của đối phương là Venusaur. Venusaur hoàn toàn có thể outpace mình với đòn Slug Bomb, và Slug Bomb thì sức hạ gục được Lokis trong hero rank này, bởi vì Lokis là một Pokemon rất giấy và Dribbling không thể làm được gì bởi vì Venusaur đang dẫn trước về mặt hình tượng. Venusaur dễ dàng hạ gục Dribbling của mình với một đòn Frenzy Plant, một đòn không quá hiệu quả nhưng Dribbling của mình còn có HP. Mình đã thua game đấu này tương đối là tiếc dù mình đã có lợi thế league. Chuyển sang game đấu tiếp theo, chúng ta có một Halic, đó chính là Umbreon. Mình ngay lập tức swap sang Lokis và bằng một cách thần kỳ nào đó đối phương đã apply swap sang Sableye. Sableye là một matchup hay gọi là tương đối thảm họa đối với Lokis, bởi vì chúng ta hoàn toàn có thể tung một đòn Shellblade, một shield để chặn đòn Power Gem hoặc là Regen và hoàn toàn farm down Sableye của đối phương. Khi Lokis đã được boost sức tấn công và có được năng lượng dẫn trước thì hầu hết các Pokemon ở giải Remix này đều sẽ là mồi ngon cho Pokemon này. Đối phương nhận ra điều đó, họ bắt buộc phải đầu hàng cuối game. Game đấu tiếp theo chúng ta có một neutral list, đó là Wishcat. Tuy nhiên Dribbling của mình sẽ có một tí lợi thế hơn, bởi vì các đòn one shot của Wishcat là bị reset. Đối phương đã ngay lập tức swap sang Amphomasnow Snow và mình đã swap sang Lokis. Lokis về mặt lý thuyết về các hệ của Pokemon Lokis mang thuộc tính bọ, do đó đòn Exceller sẽ có cực kỳ hiệu quả lên
Master, tuy nhiên mình cũng phải đao một siêu để có thể hạ gục được Pokemon này của đối phương. Pokemon cuối cùng của đối phương là Guzlor, và mình đã lấy được siêu đầu tiên của đối phương có đòn Scissor. Mình hy vọng rằng có thể lên được thêm một đòn Scissor nữa, nhưng mình đã không kịp thời lên được đòn Chaco này và bắt buộc phải để cho Lokis bị hạ gục. Đối phương quay trở lại với Whiscash, mình bắt buộc phải tung ra Drifblim trong tình huống này, bởi vì Drifblim nếu xét về mặt thuộc tính thì hệ bay sẽ có lợi hơn hệ đất và các đòn shot từ Resistive. Mình có thể hạ gục đối phương với một đòn Shadow Ball trong theo rank này. Tuy nhiên có vẻ như Whiscash của đối phương là một Pokemon có rank cao, do đó Pokemon đã tank được một đòn tấn công từ Shadow Ball từ Drifblim, và họ đã phản công lại một đòn Storm mà bắt buộc có siêu đòn này để giữ cho Drifblim còn khỏe mạnh. Và mình kịp thời tung được một đòn Icy Wing nữa trước khi Guzlor tung được một sạc mô để hạ gục Pokemon Drifblim của mình. Sau khi đòn tấn công Icy Wing đi xuống đất, và đối phương đã nhận ra họ không còn bất kỳ game nào và đã bắt buộc phải đầu hàng. Good game. Game đấu tiếp theo chúng ta có Poliwrath Relic, lại là một league ok cho Drifblim của chúng ta. Drifblim hoàn toàn có thể làm chủ matchup này. Một đòn Icy Wing đến từ phía Poliwrath là không đủ sức để hạ gục Drifblim, nhưng để bảo vệ cho Drifblim khỏe mạnh, mình bắt buộc phải siêu Pokemon này, bởi vì mình cho rằng ở backline của đối phương rất có khả năng sẽ có những Pokemon nào đó yếu thế với Drifblim. Đòn Shadow Ball của Drifblim sẽ không theo, nhưng với một đòn Astonic nữa sẽ đủ sức hạ gục được Poliwrath của đối phương. Đúng như mình dự đoán, mình bắt buộc phải có alignment, bởi vì ở backline đối phương có Lantern và đặc biệt là có Glaze. Glaze hoàn toàn có thể làm cỏ Whiscash của mình, và mình hãy bắt buộc nhanh chóng tung một đòn Burst Bomb để lấy được shield đầu tiên của đối thủ. Một đòn Display từ Shadow Blade thừa sức hạ gục được Whiscash trong rank này. Mình đã để cho đòn Display đi trúng đích, và mình sẽ quay trở lại với Drifblim, và play của đối phương kịp thời tung được thêm một đòn chặt mua nữa. Chắc chắn là Display không gây ra được quá nhiều tổn thương cho Drifblim, và trước khi đối phương sạc được thêm một đòn Display nữa, mình bắt buộc phải tung đòn Icy Wing để có thể hạ gục được play từ phía đối phương. Khi Lantern quay trở lại, mình có thể tung một đòn Shadow Ball, tuy nhiên mình quyết chọn phương án an toàn hơn, đó chính là tung một đòn Icy Wing. Với đòn Icy Wing đi trúng đích thì Lokis của mình hoàn toàn có thể hạ gục Lantern của đối phương bằng các fast move Sucker Punch và một đòn chặt move X-Scissor. Nếu như X-Scissor đi trúng đích, một trong hai đòn X-Scissor đi trúng đích, thì Lantern của đối phương chắc chắn sẽ không thể trụ được trong cao rank này. Mình đã chấp nhận thêm một đòn Surf và siêu đòn Surf thứ hai của Lantern, và mình đã kịp thời sạc được hai đòn X-Scissor trước khi Lantern lên được thêm một đòn Surf thứ ba. X-Scissor lấy được siêu đầu tiên, xin lỗi các bạn, lấy được siêu cuối cùng của đối phương, và X-Scissor thứ hai đến từ phía Lokis đã dễ dàng hạ gục được Lantern, giúp mình giành được chiến thắng trong game đấu này. Good game. Game đấu tiếp theo chúng ta có một Neutral League, đó chính là Steel League, và mình có hai câu trả lời tốt hơn trong tình huống này, do đó mình đã ngay lập tức swap sang Lokis, và đối phương một lần nữa apply swap sang một Pokemon yếu thế hơn so với Lokis, đó chính là Jellicent. Jellicent hoàn toàn sẽ bị làm khó bởi Lokis, dẫu cho các Pokemon này của đối phương dù cho đi bộ môn nào đi chăng nữa thì một đòn vẫn không thể hạ gục được Lokis. Và sau khi sức tấn công của Lokis đã được boost bởi đòn Trailblade, thì các đòn Trailblade tiếp theo Lokis thực sự sẽ trở thành một con quái vật, cho dù Pokemon này gặp bất kỳ Pokemon nào đi chăng nữa. Và chỉ có những Pokemon đi fast move Charm mới có thể hạ gục được Lokis trong tình huống này. Mình đã chấp nhận không siêu và để cho Lokis bị hạ gục, và mình đã giành được lợi thế bởi vì mình đang dẫn trước siêu so với đối phương, và Whiscash hoàn toàn có thể hạ gục được Steel League. Đối phương nhận ra điều đó và họ đã đầu hàng. Good game. Game đấu tiếp theo chúng ta có một Mirror League, đó chính là Drifblim. Có vẻ như Drifblim của đối phương có chỉ số tấn công cao hơn so với Drifblim của mình, và trong điều kiện này thì mình không cần nhất thiết phải win list, và điều mình cần làm đó chính là shop blue list và đưa Lokis ra hoàn toàn farm out Drifblim của đối phương để dẫn trước về mặt năng lượng. Và Pokemon thứ hai của đối phương cũng rất yếu thế so với Lokis, đó chính là Venusaur. Venusaur tung đòn Frenzy Blade hoặc là Slug Bomb ngay chạm đầu tiên.
và đó là Slug Bomb. Mình đã siêu chính xác đòn này, và việc còn lại của Lokis đó chính là tung hai đòn Exceller liên tiếp để có thể hy vọng lấy được cả hai shield từ Venus. Và mình đã quyết định tung đòn Exceller thứ hai trước khi Venus so sẵn thêm một move Slug Bomb và Exceller lấy được shield cuối cùng từ Venus. Lokis bây giờ vẫn đang dẫn trước với một năng lượng và có khả năng hoàn toàn farm giao được Venus của đối phương. Đối phương nhận ra điều đó và họ đã swap xong Pokemon cuối cùng của họ, đó chính là Whiscash. Lokis của mình kịp thời tung thêm một đòn Trailblade để đưa Whiscash của đối phương vào trạng thái mà mình hoàn toàn có thể farm giao, và đối phương đã phải đầu hàng. Good game. Các trận đánh của chúng ta đang diễn ra với tiết tấu khá nhanh, bởi vì vào ngày đầu tiên thì có lẽ như các đối thủ của chúng ta vẫn chưa quen sử dụng team ở giải Remix Cup lần này. Trở lại với trận đấu thì chúng ta có Tapu Fini D-League. Tapu Fini có lẽ đã sạc được đầy đủ một move Nature Magnet, do đó mình đã bắt buộc phải shield đòn này. Đúng chính xác đó là đòn Nature Magnet. Sức phòng thủ của Drifblim đã bị giảm đi, tuy nhiên mình hoàn toàn có thể outpace đối phương bởi đòn move Shadow Ball thứ hai, và mình tung ra đòn Shadow Ball không phải bay shield gì cả, và Shadow Ball đi trúng đích hạ gục được Tapu Fini. Pokemon thứ hai của đối phương là Registeel, và trong tình huống này thì Drifblim cần phải tung một đòn Shadow Ball đi trúng đích, và mình hy vọng rằng có thể catch được Charmu lên trên Whiscash. Mình đã swap sang Whiscash và đối phương đã đưa ra câu trả lời cuối cùng trong tình huống này, đó chính là Venusaur. Venusaur có thể thắng được Whiscash, tuy nhiên Pokemon này cũng phải bắt buộc phải một là down shield, hai là thả Charmu để có thể hạ gục Whiscash. Và đây là lý do mình chọn Whiscash làm Pokemon say swap trong đội hình này, vì Venusaur muốn thắng được Whiscash bắt buộc phải thả năng lượng, và khi Venusaur đã thả năng lượng rồi thì Drifblim của mình hoàn toàn có thể tung một đòn Ice Wing để kết liễu Venus của đối phương. Nếu như đòn Ice Wing này lấy được shield thì mình cũng không còn phải nhất thiết phải giành lợi thế trong game đấu này với Drifblim làm gì, mà mình sẽ để dành shield cuối cùng cho Lokis. Lokis hoàn toàn có thể tranh được một đòn Slug Bomb hay thậm chí là Flash Cannon, Focus Blast, Flash Cannon đến từ phía Registeel, một đòn Focus Blast để trúng đích. Tuy nhiên Lokis của mình vẫn còn tương đối là khỏe, và nhiệm vụ của mình đó chính là down shield cuối cùng để chặn đòn Focus Blast thứ hai đến từ phía Registeel, và khi Venusaur quay trở lại mình hoàn toàn có thể hạ đối phương với một đòn Exceller. Venus quay trở lại và đòn Exceller đến từ phía Lokis đã dễ dàng hạ gục Pokemon Venusaur của đối phương để giúp mình tiếp tục chuỗi chiến thắng trong ngày hôm nay. Chuyển qua game đấu tiếp theo, chúng ta có một League Neutral, đó chính là Whimsicott. Dẫu cho các đòn Ice Wing của Drifblim là đánh cực kỳ hiệu quả lên Whimsicott, tuy nhiên Pokemon này sẽ outpace chúng ta bởi đòn Moonblast đầu tiên. Mình đã siêu chính xác đòn Moonblast, và trong điều kiện này thì mình hoàn toàn có thể outpace được Pokemon của đối phương bởi đòn Charmu Ice Wing thứ hai, do đó đối phương đã chủ động chọn không shield đòn Charmu thứ hai. Frame drop vừa diễn ra, tuy nhiên may mắn rằng mình không bị mất nửa trên như thường lệ, và mình đã tung một đòn Ice Wing để lấy được shield đầu tiên từ Typhlosion. Có vẻ như Typhlosion của đối phương sẽ quyết định chọn tham gia Drifblim của mình, và mình đã kịp thời nhân cơ hội đó tung ra thêm một đòn Ice Wing nữa để lấy cả hai shield từ phía Typhlosion. Và trong tình huống này thì Typhlosion của đối phương hoàn toàn không thể farm giao được Drifblim trước khi Pokemon này đạt được thêm một Charmu nữa, và đối phương bắt buộc phải tung một đòn Thunder Punch để hạ gục được Drifblim của mình. Ở backline đối phương chỉ có một Golurk, và điều này sẽ là một điều kiện vô cùng thuận lợi cho Lokis của mình kết liễu game đấu này. Đối phương nhận ra rằng họ không còn bất kỳ weakness nào trong game đấu này và bắt buộc một lần nữa phải đầu hàng. Game đấu tiếp theo chúng ta có một Halic, đó chính là Shadow Galarian Weezing. Shadow Weezing trong giải này thì mình thấy cũng không quá là phổ biến, tuy nhiên với một đội hình như thế này thì Weezing hoàn toàn có thể gây khó dễ cho mình. Tuy nhiên đối phương sau khi tung ra đòn Brutal Swing để lấy được shield từ phía Drifblim đã quyết định swap sang Shadow Drifblim để đấu kèm Mirror. Mình sau khi giảm được sức phòng thủ của sức tấn công của Drifblim đã ngay lập tức nhảy sang Lokis. Lokis hoàn toàn có thể tranh được một Charmu dù là Ice Wing hoặc là Mystical Fire đến từ phía Drifblim, và hoàn toàn tham gia Pokemon này.
Và chúng ta cùng chờ xem ở backline của đối phương sẽ là Pokemon này hay là đối phương sẽ chọn quay trở lại với Weezing. Nhưng không, đối phương đã tung ra Pokemon cuối cùng của họ là Steelix và mình đã nhấn nhận một trận Mutual Blaze. Và mình không thể lên được một trận Mu Accessor nữa, rất là đáng tiếc. Và với điều kiện như thế này mình bắt buộc phải tung ra Drifblim và hy vọng rằng một đòn Icy Wind sẽ lấy được siêu cuối cùng từ phía đối phương. Chỉ có cách là lấy được siêu cuối cùng từ phía đối phương thì mình mới có thể giành được lợi thế. Và sau khi lấy được siêu cuối cùng từ Weezing, mình đã swap sang Wishcast. Wishcast có thể tranh được một đòn Playground trong heo rank này. Tuy nhiên đòn Playground là một move rất mạnh và Wishcast kịp thời tung được thêm một đòn Mud Bomb nữa trước khi Weezing lên được một đòn Brutal Swing tiếp theo. Mud Bomb hạ gục được Weezing. Tuy nhiên Guzlord của đối phương vẫn còn quá khỏe. Mình bắt buộc phải có hai đòn Mud Bomb để có thể hạ gục được Guzlord của đối phương. Đòn Mud Bomb đầu tiên đi trúng đích và mình cho rằng Guzlord của đối phương chỉ cách một đòn Brutal Swing nữa bằng 3 Phasmo Dragon Tail. Và đúng như vậy, đối phương chỉ cần 3 Dragon Tail nữa là đã đạt được một shot move Brutal Swing để hạ gục được Drifblim của mình. Tương đối là đáng tiếc bởi vì trong trận đấu này mình đã không sắm liền tốt. Trận đấu tiếp theo chúng ta có một Good League cực kỳ tốt, đó chính là Golub. Đối phương đã ngay lập tức swap sang Warren và mình đã tung ra Lokis. Lokis hoàn toàn có thể hạ gục được Warren trong heo rank này. Mình đã siêu đòn Icicle Sphere và hy vọng rằng Lokis của mình đã simi đối phương bởi đòn chặt mu Icicle Sphere thứ hai. Trailblaze lấy được siêu đầu tiên từ đối phương và nâng cao sức tấn công của Lokis thêm một bậc. Với việc sức tấn công của Lokis đã được nâng thêm một bậc, mình dễ dàng thêm đòn Icicle Sphere của Warren bằng siêu cuối cùng và hoàn toàn chuẩn. Mình không thể farm cao, tuy nhiên mình cho rằng Shadow Warren đang ở trong trạng thái chỉ còn 1 HP và một đòn Trailblaze. Dù đối phương siêu nhưng vẫn tính được một đêm và mình đã dễ dàng hạ gục được Warren. Pokemon cuối cùng đối phương chỉ là Ninetale. Và với việc Pokemon cuối cùng của đối phương là Ninetale thì mình hoàn toàn có thể hạ gục được Pokemon này với Wishcast. Và với việc Wishcast ở vị trí cuối cùng này thì chúng ta hoàn toàn có thể giành chiến thắng trước cả Golub lẫn Ninetale. Một đòn score gần như hạ gục được Ninetale của đối phương và đối phương nhận ra họ không còn win thân nào trong trận đấu này, bắt buộc phải đầu hàng. Trận đấu tiếp theo chúng ta có Harlick, đó chính là Apple Masno Delete. Mình ngay lập tức swap sang Lokis và đối phương đã đưa ra câu trả lời của họ, đó chính là Raichu. Tuy nhiên Raichu không phải là một câu trả lời tốt trong tình huống này, bởi vì Alolan Raichu mang hệ siêu lên, do đó các đòn Sucker Punch là super effective, nên trong Pokemon này mình dễ dàng thêm một đòn Thunder Punch và hoàn toàn farm giao đối phương. Ở backline đối phương có Bonsquid, Graveler. Đúng như vậy, đó là Bonsquid, Graveler và mình hoàn toàn có thể lấy được cả hai siêu từ Graveler với hai đòn chặt mu Trailblaze. Đối phương bắt buộc phải tung chặt mu để có thể hạ gục được Lokis của mình, bằng không Lokis của mình sẽ dễ dàng giành được Switch. Mình đã siêu đòn Rock Blast và Graveler đang ở trong trạng thái mà một trong hai Pokemon của mình đều có thể hạ gục. Tuy nhiên mình đã chọn quay trở lại với Drifblim bởi vì Drifblim có một matchup tốt so với Abomasnow. Đối phương đã timing hơi dở và điều này giúp cho mình hoàn toàn sneak được một đòn Astonic và mình chỉ cách đòn Shadow Ball một đòn Astonic nữa. Mình đã kịp thời sạc được Mu này và Shadow Ball dễ dàng hạ gục được Abomasnow. Khi mà Graveler quay trở lại mình tung ra Wishcast và đối phương bắt buộc phải đầu hàng. Mình đã vượt qua một game đấu tương đối là khó khăn. Một lần nữa chúng ta có Carbine Delete và ngay lập tức mình đã tung ra Wishcast và draw out được Venusaur. Đây xem ra sẽ lại là một game đấu mà chúng ta phải tương đối là khổ chiến, bởi vì cả hai Pokemon của chúng ta là Drifblim lẫn Lokis đều yếu thế hoàn toàn so với Carbine của đối phương. Venusaur đã CMB Wishcast ở đòn chặt mu thứ hai và mình bắt buộc phải tung ra Drifblim để có thể thắng được Venusaur của đối phương.
và đối phương lại sạc được thêm một đòn Frenzy Blade tiếp theo, mà bắt buộc phải down shield được để chặn được đòn Frenzy Blade này. Khi mà Carbine quay trở lại, mình bắt buộc phải tung ra các combo đòn Icy Wing để hy vọng rằng bay shield được đối phương và sau đó tung ra Low Kiss để kết liễu game đấu này. Tuy nhiên điều này vẫn cực kỳ khó khăn bởi vì đối phương vẫn còn một Pokemon ở backline nữa, và nếu như đó là một Pokemon hoàn toàn khắc chế được Low Kiss thì đây sẽ là đấu cuộc toàn tập của mình. Không như đó, nhưng đó chỉ là Sideboy, và việc chúng ta gặp Sideboy trong tình huống này cũng không phải là một điều tốt, bởi vì Sideboy trong mùa giải lần này đã được upgrade thêm Move Power Gem cực kỳ mạnh. Nói chính xác hơn là Move Power Gem đã được update thêm sức mạnh, và Power Gem hoàn toàn có thể one shot được Low Kiss. Đối phương vẫn còn đang up high shield so với Low Kiss của mình, và một đòn Power Gem từ Carbine đã one shot được Low Kiss rất dễ dàng. Rippling còn quá thấp B nên mình bắt buộc phải đầu hàng trong game đấu này. Game đấu tiếp theo, một lần nữa chúng ta có Steel League, Neutral League. Mình ngay lập tức swap sang Low Kiss, và lần này Steel League chọn ở lại. Tuy nhiên đối phương ngay lập tức swap sang D9, và Shadow D9 hoàn toàn có thể bị đánh bại bởi Low Kiss. Do đó đối phương bắt buộc phải hạ HP của Low Kiss bằng các đòn Dragon Tail đến từ phía Steel League. Trước khi swap sang D9, mình kịp thời lên được thêm một đòn Accessor nữa trước khi đối phương có thể hạ gục được Low Kiss của mình, và D9 của đối phương ở trong trạng thái mà hai đòn Astonic đến từ phía Rippling sẽ thừa sức hạ gục được D9 của đối phương. Mình đã down shield đầu tiên để chặn đòn Dragon Claw, và đối phương đã không kịp thời lên thêm được một Shamu nữa. Steel League quay trở lại, mình tung ra Wishcast và không biết ở backline của đối phương có Pokemon nào. Tuy nhiên đối phương đã không chọn swap trong tình huống này, và đây rất có thể là Earthquake. Mình đã siêu chính xác đòn Earthquake đến từ phía Steel League. Một đòn score đến từ Wishcast có lẽ là đủ để hạ gục được Steel League trong hell rank này. Score vẫn chưa thể hạ gục được Steel League, tuy nhiên đây chỉ là Psychic Fang và mình hoàn toàn có thể tranh được một đòn này. Psychic Fang không gây ra được quá nhiều tổn thương. Đúng như vậy, đối phương ở phía backline có một Pokemon cực kỳ yếu với Wishcast, đó chính là Golub, và một đòn score đến từ phía Wishcast đã dễ dàng hạ gục được Golub, và thêm một đòn Ice Move nữa đã hạ gục được Steel League của đối phương. Chuyển sang game đấu có lẽ là mắc chót của hôm nay chúng ta có league khó, đó chính là Alola Ninetale. Mình đã ngay lập tức swap sang Wishcast. Wishcast thực ra không phải có một matchup quá ổn với Alola Ninetale, tuy nhiên với việc Merge Shot đã được tăng thêm đêm Rodem thì mình hoàn toàn có thể giành được thắng lợi trước Ninetale nếu như một trong hai đòn score của mình đi trúng đích. Đòn score đã lấy được shield từ Ninetale, và với việc Ninetale chọn thả sạc môn ngay lập tức thì mình quyết định down shield, và để có thể giành được lợi thế thì mình quyết định ở lại với Wishcast và tung thêm một đòn sạc move core nữa, nhưng đối phương đã kịp thời cast sạc move lên trên Licky. Mình gặp may mắn khi đòn sạc move này đã làm giảm được sức tấn công của Licky đi mặt. Tuy nhiên mình cho rằng Licky sẽ đi đòn Shadow Ball, và đúng như vậy, Shadow Ball gây ra một lượng lên cực kỳ lớn lên trên Driplim, và bởi vì các đòn Astonic sẽ bị resist bởi Licky, một Pokemon mang hệ thường, thì đòn Icy Wing này vẫn không đủ sức để KO được Licky, và Licky đấy hoàn toàn farm down được Driplim của mình. Đối phương tung ra Ninetale, và mình cho rằng Ninetale vẫn còn quá khỏe để cho một đòn Accessor có thể hạ gục được Pokemon này. Tuy nhiên mình vẫn cần phải tung đòn Accessor ngay lập tức, bởi vì Ninetale đã ở rất gần đòn sạc move thứ hai. Mình ngay lập tức swap sang Wishcast để thả một đòn Mud Bomb hạ gục được. Tuy nhiên ở backline đối phương vẫn còn đó một Bladen. Dẫu rằng Pokemon này sẽ bị hardcore bởi Low Kiss, tuy nhiên Low Kiss của mình không còn quá nhiều HP, và đặc biệt là đòn Scorching Sand đã thành công giảm được sức tấn công của Low Kiss. Thì khi Licky quay trở lại, Pokemon của đối phương cũng đã tích trữ sẵn năng lượng trong đó, và dễ dàng hạ gục được Low Kiss của mình với chỉ một đòn chặt move Body Slam.
một game đấu cũng tương đối là đáng tiếc. Không, đó là ít hay. Game đấu cuối cùng của ngày hôm nay chúng ta có code leak, đó chính là Chess Now Delete. Đối phương ngay lập tức swap sang Resisteel và mình đã phản ứng kịp thời bằng cách tung ra Wishcast. Wishcast hoàn toàn có thể giành được chiến thắng trước Resisteel một cách rất dễ dàng với chỉ 2 đòn mất bomb đi trúng đích. Và chúng ta có thể chọn overfarm thêm một tí nữa để có thể tung ra được ít nhất là một chọc bu lên trên Pokemon backline của đối phương. Mình tank một đòn Focus Blast rất nhẹ nhàng và cố gắng overfarm thêm một tí nữa và tung đòn mất bomb thứ hai. Mất bomb thứ hai có lẽ vẫn chưa đủ sức để KO được Reggie. Tuy nhiên không, như vậy là mất bomb đã hạ gục được Reggie và đối phương chọn quay trở lại với Chess Now. Mình đã kịp thời tung được thêm một đòn score trước khi Chess Now của mình bị hạ gục. Xin lỗi các bạn, trước khi Wishcap của mình bị hạ gục. Và Dribbling một lần nữa xung trận và backline của đối phương có Typhlosion, mình ngay lập tức tung ra Low-Kiss. Bởi vì Low-Kiss chính là lựa chọn tốt hơn. Trong kèo đấu này mình hoàn toàn phải set swap, set Low-Kiss. Bởi vì Low-Kiss cũng không có quá nhiều cửa chơi so với một Chess Now đã có đầy năng lượng. Typhlosion tung ra các đòn Thunder Punch và mình ngay lập tức down các hai shield để chặn các hai đòn Thunder Punch này. Hoàn toàn farm down Typhlosion của đối phương và Astonic để tích trữ một lượng năng lượng lớn. Khi mà Just Now của đối phương quay trở lại thì các đòn Icy Wing sẽ thừa sức để hạ gục Pokemon này. Icy Wing đầu tiên lấy được shield từ Just Now và điều này đảm bảo cho Dribbling của mình có thể sống sót được qua hai đòn chặt mua đến từ phía Just Now, trừ khi đó là đòn Thunder Punch. Just Now vẫn chọn tiếp tục farm và điều này tạo điều kiện cho Dribbling của mình tung thêm một đòn Icy Wing nữa kết liễu Pokemon này để giúp mình nhận được chiến thắng trong trận đấu cuối cùng ngày hôm nay. Như vậy là sau 3 set đấu thì mình đã giành được một kết quả vô cùng thuận lợi với kết quả là 12 thắng và 3 thua. Mình hy vọng rằng một team với Dribbling D-League, Wishcat ở vị trí side swap và đặc biệt là Low-Kiss ở vị trí closer sẽ là một lựa chọn tốt cho các bạn thi đấu ở giải Relish Remix Cup trong những ngày sắp đến. Nếu như các bạn thấy thích video này, hãy để lại cho mình một like, một comment và đặc biệt là subscribe kênh Thunderstorm Pogo của mình. Trong những ngày sắp đến thì mình sẽ tiếp tục làm ra những video có chất lượng cao hơn gửi đến cho các bạn. Chào tạm biệt tất cả các bạn.